thanh niên mẹ đáy bậy đấy, đáy mẹ vào cửa đáy mẹ cả vào ô tô vãi. Đang cắm mic ở đây nói chuyện luôn, kể lể luôn vào trong. Chạy sát sát anh tí để quay cho nó đẹp với cho lên hình. Vâng, đường này rất bụi các bạn ạ. Mỗi lần đi cái này về là két hết cả bụi vào quần áo, chịu không nổi. Quần áo này màu trắng bây giờ thành cháo lòng rồi này. Với lắm xe tải và bụi ở đá dăm nữa này. Kẻ thù của phân phối lớn. À, chúng tôi đang thử rẽ vào đường mới. Đường này ra Hà Đông đúng không nhỉ? Đường này đang ở trên đại lộ Thăng Long. Cương ơi, cái này là để sang Hà Đông mà. Nhầm à, thế thôi lại phải lộn lại rồi. Chỗ này buổi tối chụp ảnh chắc đẹp này. Đó, bên dưới nó kiểu đó. Thế phải hả? Ừ, lộn lại luôn thôi. Có đường để lộn lại không nhỉ? Lộn lại ngay trên đường này được đúng không? Cái khu này trồng nhiều nhãn thế nhỉ? Giống cái đoạn Sơn Tây mình hay ngấy. Keep me in your heart till I come. Đây là những con cua rất là mời gọi. Nhưng mà bây giờ cát sỏi hơi nhiều đi kinh. Hold me like a promise, hide me as a treasure. I'll be home soon. I'll be home soon. I've been looking for you. So long, I've been looking for you. Where you been so long? I remember that day in the park when the band tried to play in the pouring rain. And everybody said it was the single best day of their life, that's right. Love is like a compass, gonna find true north, gonna find you. Love is like a compass, gonna find true north, gonna find you.
quay xe VTV, không biết là đi quay cái gì này. Rất thích nhưng mà không biết là cái gì nó đang đón chờ mình ở đằng sau con cua, cho nên là không dám phóng nhanh. Tôi đi cẩn thận lắm. Đó, kinh chưa? Đây. Thỉnh thoảng hai xe nó vượt nhau phát rồi giật hết cả mình. Chỗ này mà mẹ đấy có thể sờ mờ lờ đẹp. Đây là quán mà tôi hay ngồi đây.
nên thơ phết. Chỗ này mà làm xong chắc là đẹp. Thẳng là sẽ ra chùa Hương thì phải. Càng núi đồi ruộng vườn đẹp, càng đẹp, màu xanh mướt. Wow, màu xanh lúa mới đó. Tôi rất thích cái màu đấy, màu lá mới đẹp hết. Xưa thì gặp mấy cái đường này thích phóng, dần giờ là cứ thích đi chậm rãi rồi ngắm.
vật ở đây nó yên bình nhé. Đẹp. Alo. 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 Bắt đầu man mát, lạnh lạnh. Đây chắc mới là bãi chảo đây. Lúc nãy thì ghi khăm 8 km, giờ lại ghi khăm 16 km, đúng là không hiểu nào. Thiệt thế chứ. Đi đường gặp trai làng này cũng kinh lắm. Đấy, chúng nó lại gạ đua rồi.
xưa đi Mộc Châu tôi đi qua dưới này rồi mà không biết. Hồi đấy thì chưa chơi xe. Hồi đấy là vẫn còn chụp ảnh cưới với cả chụp thời trang lên Mộc Châu để chụp. Đi qua cái chỗ này xuống suối chụp xong rồi đi qua một cái cầu ngay bên dưới kia thì phải. Giờ đi qua mới nhận ra. Bây giờ thì xin mời các bạn hãy ngắm nhìn cái cảnh cực đẹp ở đoạn này. Đoạn này là đoạn rừng núi cho nên là nó nhìn rất là đáng yêu. Tôi rất thích cái thiên nhiên ở đây. Mỗi lần đến đây là tôi không thể không xao xuyến. Và bây giờ là đổi góc quay sang chiếc MT09.
you're mine until you breathe in my kiss. Hold me like a promise, hide me as a treasure. I'll be home soon, I'll be home soon. I've been looking for you, where you've been so long. I've been looking for you, where you've been so long. I remember that day in the park when the band tried to play in the pouring rain. And everybody said it was the single best day of their life, that's right. Love is like a compass, gonna find true north, gonna find you. Love is like a compass, gonna find true north, gonna find you. So long.
was the single best day of their life, that's right. Love is like a compass, gonna find true north, gonna find you. Love is like a compass, gonna find true north, gonna find you. Love is like a compass, gonna find true north, gonna find you.